một trong những việc mà sáng nào người Việt Nam cũng phải làm, hầu hết sáng nào cũng phải làm, đó là đi chợ. Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi đến một cái khu chợ gần nhà mình nhé. Đi thôi. Đây là một hàng hoa quả lớn nhất trong chợ này. Có rất nhiều loại hoa quả ở đây, cả hoa quả Việt Nam lẫn hoa quả nhập khẩu. Còn đây là khu bán hải sản này. Họ bắt được tôm cua cá biển rồi ướp đá mang ra chợ bán. Ở đây mùi hơi ghê nên xin lỗi mọi người, mình sẽ không đi vào đây để quay đâu. Khu bán rau này. Thật ra trong chợ này có rất nhiều hàng rau. Rau củ quả ở Việt Nam thì rẻ lắm vì dễ trồng. Mà cũng vì người Việt họ có thói quen là ăn nhiều rau nữa. Hầu hết bữa cơm nào cũng phải có ít nhất một loại rau. Bình thường rau ở chợ họ chưa rửa đâu, nên nếu mọi người mua về thì nên rửa sạch 2 hay 3 lần nhé. Một bó rau muống như thế này là mình sẽ phải nhặt rau. Nhặt rau là bỏ đi cái phần không ngon này và lấy cái phần ngon này. Đó. Ở đây họ cũng bán rau muống nhặt sẵn rồi này. Họ nhặt sẵn rồi. Mọi người chỉ cần mua về rồi rửa 2-3 nước là được. Sau đó thì chỉ cần xào với tỏi là ngon lắm rồi. Rau muống xào tỏi là món phổ biến nhất ở cả 3 miền Việt Nam đấy. Nhưng mà nhớ là phải rửa sạch rau nhé. Bình thường mọi người sẽ đi chợ ở Việt Nam khoảng 7 giờ đến 8 giờ rưỡi. Hôm nay thì mình đến hơi muộn một chút, thế nên là chợ nó vắng người hơn rồi. Mọi người có thể nhìn thấy là bây giờ không có nhiều người đi chợ lắm. Vì bây giờ là có lẽ là khoảng 9 giờ thì mọi người bắt đầu đi làm rồi. Buổi sáng thì mọi người thường ăn sáng, sau đó rồi đi chợ. Hoặc là đi chợ mua đồ ăn sáng rồi về ăn sáng. Và đây là cái hàng hoa quả mà chồng mình thường đến đây mua. Ở Hội An ấy, thật ra là có rất nhiều người. Họ sẽ cố gắng nói thế nào nhỉ? Nói thách khi mà bạn đi mua đồ. Vì khi mà mọi người nghe cái giọng của mình ấy, họ biết mình không phải là người Hội An thì họ thường bán với giá cao hơn. Đó, nhưng mà không biết vì sao hầu hết lúc nào cũng thế. Mỗi khi chồng mình đi chợ thì chồng mình luôn luôn có giá tốt. Có lẽ mặc dù chồng mình là người nước ngoài. Ở đây cô ấy không bán nhiều loại hoa quả, nhưng mà quả nào cô ấy bán cũng ngon. Như là bơ này, na này, xoài này. Ui, cái quả gai góc này nữa. Sầu riêng. Ngon lắm. Bây giờ là mùa hè. Mùa hè thì ở Việt Nam có rất nhiều hoa quả. Đó, nên mình tranh thủ đi mua hoa quả buổi sáng. Mọi người có thể thấy mùa hè cũng là mùa của xoài này, na này. Đó, bơ. Quả bơ. Cái này, cái quả này ở Hà Nội thì rất là đắt. Mình nhớ là khoảng 40.000 một cân. Nhưng mà ở đây bây giờ đang là mùa bơ đó, nên nó rất là rẻ. Bơ hôm nay bao nhiêu hả cô? 15. Đó, 15.000 một cân bơ. 15.000 là khoảng bao nhiêu nhỉ? Có lẽ khoảng 0,6 hay là 0,7 đô la. Đó. Mà một trong những cái quả mà mình thích nhất ý, đấy là sầu riêng. Mình đợi mãi cái khoảng thời gian này trong năm. Vì bây giờ là cuối tháng 6, đầu tháng 7, nó là mùa của sầu riêng. Sầu riêng mùa này thì rất là ngon và rất là rẻ. Không phải là rẻ lắm, nhưng mà nói chung là nó là cái khoảng thời gian mà sầu riêng rẻ nhất ở trong năm. Đó. Nhiều người thì họ không thích sầu riêng đâu, nhưng mà mình nghĩ là một khi mà bạn đã ăn sầu riêng, lần đầu tiên mình ăn sầu riêng thì mình không thích, nhưng mà sau đó lần thứ hai mình ăn thì mình rất là thích. Và từ đó trở đi là mình nghiện sầu riêng. Nên nếu mà lần đầu tiên bạn thử ăn sầu riêng mà bạn không thích ấy, thì cũng có thể thử thêm một lần nữa, biết đâu được.
Thôi không nói nhiều nữa. Hôm nay ở nhà mình cũng hết hoa quả rồi, nên bây giờ mình sẽ mua một số hoa quả để hôm nay có cái gì đấy để ăn vặt nhá. Cô ơi, xoài hôm nay bao nhiêu hả cô? 20 em. Vâng, xoài 20. Xoài này rất là thơm, chỉ có 20.000 một cân thôi. Bây giờ cũng là mùa xoài mà. 20.000 một cân, chưa đến 1 đô la một cân xoài này. Đó. Và có lẽ cho con một cân xoài đi. Bình thường ấy chồng mình hay mua của cô này này, và cô ấy thường chọn cho mình những cái quả rất là ngon. Dạ không, túi ni lông cô ạ. Dạ không, đây. Trái này ạ. Hôm bữa nó tới to đó. Không, trái to hôm đó là cho 10 người đó cô. 10 người. Ăn 2 ban ngày. Vâng. Nhưng mà cô chọn cho con cái trái nào ngon ngon á. Đây là không giá bình thường, 1 múi, 2 múi, 3 múi, 4 múi, 5 múi. 5 múi đây. Dạ. Làm thế nào để mà mình biết là quả sầu riêng thì ngon? Thì cô nói là sầu riêng mà càng nhiều múi thì càng ngon. Mà làm thế nào để mà mình biết được là nó có bao nhiêu múi? Thì mình phải nhìn vào những cái gờ như thế này này. Những cái gờ tròn tròn nhá. Mấy cái quả này chạm vào thì hơi đau một chút. Nó có một cái gờ như thế này, là 1 múi này, 2 múi này, 3 múi này, 4 múi, 5 múi. Đó. Cái quả sầu riêng này là nó có 5 múi, có nghĩa là nó rất là ngon đó. Nhưng mà cái quả này thì nó nặng lắm, nhiều lắm, mà đắt nữa nên thôi mình mua quả nhỏ nhỏ thôi. Thế nhá. Vâng, cảm ơn cô. Bình thường ở Việt Nam mọi người đi chợ mỗi ngày đó, mỗi buổi sáng là họ sẽ đi chợ. Nhưng mà vì nhà mình không có nhiều thời gian nên mình thường đi chợ, chồng mình thường đi chợ 1 tuần 1 lần hoặc 2 lần gì đấy. Hôm nay thì mình hết thức ăn rồi nên mình cũng chỉ mua một ít thức ăn thôi. Vì ngày mai, ngày kia là chồng mình sẽ đi chợ. Đó nên chỉ mua một ít thôi. Mà mọi người cũng có thể thấy là ở chợ này thì bình thường là các hàng mà họ bán cùng một loại sản phẩm là họ ngồi gần nhau. Đó, ví dụ như ở đây mọi người có thể thấy là có 1, 2, 3, 4, 5 hàng rau ở gần nhau. Đó, còn ở đằng kia thì vừa nãy mọi người cũng có thể ở đằng kia mọi người để ý là sẽ thấy 4, 5 hàng bán cá, bán thịt là họ ngồi gần nhau. Ở Việt Nam thì có rất nhiều loại rau củ hay là trái cây. Ở đây thì mọi người có thể thấy có cà tím này, rồi cải chip này. Ui, cái cải chip này mà xào với nấm là ngon lắm. Hoặc là củ cải này. Đó, củ cải. Thì có lẽ là mình sẽ mua một vài bắp ngô, vậy thôi. Đấy, cái lọc nó đẹp lắm bác. Dạ. Cô với lọc có 6 mà đẹp lắm này. Cho con cái bắp nào tươi á cô? Từ thấy cho cậu cái này mà ngó đây thấy không? Dạ vâng, thôi cho con 2 bắp. Một bắp ngô như này là 10.000, khoảng 0,4 đô la Mỹ. 10 còn tới rẻ, cho Việt Nam mình bớt rẻ bộ. Vâng, đúng rồi ạ, Việt Nam mình bán rẻ. Dạ. Bây giờ mình sẽ chỉ cho mọi người một số rau củ đặc biệt ở Việt Nam. Ví dụ như cái này là, mọi người biết là gì không? Cái này gọi là mướp đắng. Vì nó rất là đắng, nhưng mà cái này nó rất là tốt cho gan. Ví dụ như khi mà có người bị mụn nhiều đó, bị mụn nhiều có nghĩa là bị nóng trong người, thì chỉ cần mua cái này về, xong rồi xào cái này, rồi ăn. Vậy là nó sẽ làm mát cơ thể. Đó. Hoặc là ví dụ, đây, mọi người có thể nhìn thấy ở đây có rất là nhiều nấm này. Mặc dù cái nấm này thì mình nghĩ cái nấm này không phải ở Việt Nam đâu, cái nấm này chắc chắn là ở Trung Quốc rồi. Còn đây là một cái loại củ rất là đặc biệt, đó là củ khoai môn. Cái củ này nhá, nếu mà mình không biết cách làm ấy, mình chạm vào cái vỏ này này là nó ngứa lắm. Thế nên ăn thì rất là ngon nhưng mà làm thì rất là mệt, nên mình ít khi mình nấu cái củ này lắm. Còn đây là hàng bán bún phở tươi. Người Việt thích ăn bún phở lắm,
nên chỉ cần nấu nhanh một nồi canh rồi ra chợ mua bún phở tươi như thế này. Đó, thế là xong một bữa. Còn đây là khu bán đồ ăn sáng này. Người Việt thường có thói quen ăn bún phở buổi sáng đó. Họ sẽ ăn sáng ở đây, sau đó rồi sẽ sang cái khu chợ bán đồ tươi ở bên kia. Ở đây có một hàng mì chay. Đó, bà chủ đang chuẩn bị để giao mì cho khách. Ví dụ như người bán hàng trong chợ này không tiện để đi ra quán ăn của bà thì có thể gọi bà và bà sẽ mang một bát mì đầy đủ tới tận nơi. Sau khi họ ăn xong rồi thì bà sẽ tới đó lấy bát mang về. Bây giờ thì bà làm mì cho vợ chồng mình. Có chả này. Rồi bà chan nước dùng này. Nước dùng được hầm từ bí đỏ, cà rốt, nấm, vân vân các kiểu. Giờ thì bà thêm lạc này. Thêm đậu rán nữa. Ở đây khi mà ăn bún phở đó thì họ thường cho rau sống ăn kèm. Rau sống giống như là rau tươi như thế này này. Đó. Và trong cái đống rau sống này thì nó cũng có một vài cái lá này gọi là lá diếp cá. Lá diếp cá vì ăn vị nó giống như là cá sống đó. Nhưng mà nếu ai thích ăn cá sống thì có thể thích loại rau này. Mỗi khi mà mình đi ăn ở ngoài, ở Hội An đó, ăn bún phở thì mình luôn luôn phải nhặt cái rau này ra. Không là không thể ăn được. Và ở đây dù đồ ăn đơn giản thôi, nhưng họ luôn có một vài loại gia vị ăn kèm như chao này, tương này. Đó. Vậy thôi, bây giờ mình sẽ dừng cái video ở đây nhé. Hôm nay mình cũng không thể chỉ cho mọi người nhiều thứ lắm, bởi vì bình thường khi mà mọi người đi chợ đó thì mọi người sẽ mua rau củ tươi này, mua thịt tươi này. Mặc dù siêu thị thì càng ngày càng phổ biến ở Việt Nam, nhưng mà những thành phố nhỏ như Hội An thì mọi người vẫn thích đi chợ hơn, vì họ có thể mua đồ tươi mỗi ngày đó. Và có thể một cái điểm yếu của mình, một cái điểm mà mọi người cảm thấy chưa hài lòng 100% về những cái video của mình, có thể là vì mình là người ăn chay, thế nên mình không thích đi qua những cái khu mà họ giết mổ động vật đó để bán thịt đó. Nên những cái đó là mình không chỉ cho mọi người, thì có lẽ có cái đó là nó hơi thiếu ở trong cái video của mình thôi. Đó. Ngoài ra thì mình hy vọng rằng cũng có thể cho mọi người thấy một chút về cuộc sống hàng ngày của người Việt Nam. Đó. Vậy nhá, bây giờ thì mình ăn sáng đây, đói lắm rồi. Và chồng mình ăn sắp hết rồi. Vậy nhá, cảm ơn mọi người. Bye bye.